Âm dương nghịch sinh tử. Hưu môn mị hàn tuyền. Sinh môn nhiên tản huân. Hóa ra là bát môn tục mạnh châm. Viện trưởng, bát môn tục mạnh châm là gì? Bát môn tục mạnh châm, đúng như tên gọi, lấy 8 cửa trong bát quái làm cơ sở, đoạt tạo hóa âm dương để dùng cho mình, cứu người mất mạng, hồi sinh xương trắng. Vậy nên mũi kim này có thể cứu được mạng cha tôi sao? Dưới bát môn tục mạnh châm không có vong hồn. Nếu là thật, tổng đốc đại nhân, ông ấy có thể được cứu rồi. Cố Phong, cậu ta thật sự biết y thuật sao? Đáng ghét. Cố Phong, sao anh không nói cho tôi biết anh còn có tuyệt kỹ ngân châm này? Là cố ý giấu tôi, sợ tôi dựa vào tuyệt kỹ ngân châm này mà nổi danh sao? Cố Phong, anh thật khốn nạn. Tử môn khi không thiên, kinh môn đoạn phục đồ, khai môn dẫn lôi kiếp. Đi. Tam thanh trưng, hóa bạch khiên, trung ly nhục, nợ không thiếu, thu. Ba bị sao vậy? Ba. Cố tiên sinh, bà tôi, ông ấy bị làm sao vậy? Chờ đi. Chờ. Tổng đốc đại nhân không ổn rồi. Anh không phải là đã chữa mất mạng tổng đốc đại nhân rồi chứ? Lê đại tiểu thư, đây đều là lỗi của một mình Cố Phong, không hề liên quan gì đến tôi cả. Hắn ta đáng mất mạng vạn lần. Cô tuyệt đối đừng liên lụy đến Cố gia chúng tôi. Ba. Cố Phong, đồ nghiệt chướng, tên lừa đảo nhà cậu rốt cuộc đã làm gì tổng đốc đại nhân? Cố Phong, cậu dám chữa mất mạng tổng đốc đại nhân sao? Lê đại tiểu thư, là Cố Phong làm. Hắn ta đáng mất mạng vạn lần, không liên quan gì đến chúng tôi. Đúng, Cố Phong đã bị chúng tôi đuổi khỏi nhà. Với Cố gia chúng tôi không có chút quan hệ nào. Nếu cô muốn trách tội thì chỉ trách một mình Cố Phong thôi. Hắn ta đáng mất mạng. Hắn với Cố gia chúng tôi thật sự không có chút quan hệ nào đâu. Vậy nên ba tôi thật sự đã mất rồi sao? Anh thật sự đang lừa tôi. Tại sao? Tại sao vậy? Chờ đi. Cố Phong, cậu đủ rồi. Bình thường cậu quậy phá ở nhà cũng thôi đi, lấy mạng tổng đốc ra đùa giỡn, cậu còn không biết sai sao? Vậy nên chị cả, cô cũng nghĩ tôi nên nhận lỗi, quỳ xuống xin lỗi, nói với bọn họ rằng đừng liên lụy đến Cố gia, đúng không? Ba. Ba. Tỉnh rồi. Tổng đốc đại nhân thật sự tỉnh rồi. Tỉnh rồi. Tổng đốc đại nhân vậy mà lại tỉnh lại. Nhưng Cố Phong không phải là kẻ lừa đảo sao? Tỉnh rồi. Thật sự tỉnh rồi. Chẳng lẽ Cố Phong thật sự biết y thuật sao? Tỉnh rồi. Bát môn tục mạnh châm, thiên y đường. Chẳng lẽ nó không nói dối? Là tôi đã trách nhầm nó rồi. Ba. Ba thật sự tỉnh rồi. Ba làm con sợ hết hồn. Sương Nhi, đừng khóc. Con xem, ba không phải vẫn khỏe mạnh sao? Yên tâm đi Sương Nhi, con xem, ba không sao rồi. Không nhanh không chậm, nhịp điệu đều đặn. Thật sự đã khỏi rồi.
Cố tiên sinh. Không. Thần y. Thần y mà. Ngài thật sự là thần. Tôi cảm thấy tinh thần sảng khoái, dường như trẻ lại 20, 30 tuổi vậy. Nếu đã như vậy, đa tạ ơn cứu mạng của Cố thần y. Thần y, tổng đốc không cần phải hành đại lễ như vậy. Tôi chỉ là trả lại ân tình của sư phụ, nợ ngài năm xưa mà thôi. Sao có thể chứ? Điều này sao có thể chứ? Viện trưởng, ông chắc chắn là ông không nhầm chứ? Đây không phải là hồi quang phản chiếu đấy chứ? Cô đang nghi ngờ y thuật của ta sao? Cố ra thật là có giáo dưỡng tốt đấy nhỉ? Cố Phong, cậu thật sự biết y thuật sao? Cậu mau về nhà với tôi đi. Nhà? Trong mắt tôi đã sớm không còn cái nhà này nữa rồi. Không phải nói tôi và Cố gia không còn bất kỳ quan hệ nào nữa sao? Cô vừa mới nói mà. Nếu đã như vậy, tất cả những người không liên quan đến Cố thần y đều đuổi ra ngoài cho tôi. Chúng tôi tự đi được. Buông tôi ra. Cẩn thận. Tất cả là tại em. Em không nên nghi ngờ anh trai, khiến các chị đều bị đuổi ra ngoài. Em xin lỗi các chị. Tất cả là tại em. Là tại em, Tiểu Thân. Sao có thể trách em được chứ? Nếu muốn trách, hãy trách cái tên này, mèo mù vớ phải cá rán, vậy mà lại cứu được tổng đốc. Đúng vậy đó, chị cả. Chị xem cái tên Cố Phong đó, không biết học được ở đâu một chút y thuật mà dám chữa bệnh cho tổng đốc. Nếu chuyện này mà thất bại, cả Cố gia chúng ta đều phải chôn cùng hắn ta. Đủ rồi. Nếu như chúng ta tin tưởng Tiểu Phong thêm một chút thì sẽ không đến mức độ ngày hôm nay. Bố mẹ, các chị, em đã về rồi. Tiểu Thân, Tiểu Thân. Em. Mặt em bị làm sao vậy? Sao em lại bị thương thế này? Chị hai, đừng hỏi nữa. Là do em tự té thôi. Tự té sao có thể té thành ra thế này được? Em nói thật với chị hai đi, có phải có người bắt nạt em không? Ban đầu em nghĩ rằng anh cả là vì em nên mới bỏ nhà ra đi. Em muốn đi tìm anh ấy, nói chuyện rõ ràng với anh ấy một lần. Kết quả anh ấy nói cái đứa nghịch tử đó rốt cuộc nó đã nói gì? Anh ấy nói anh ấy đã không chịu nổi gia đình này từ lâu rồi. Nói rằng anh ấy cảm thấy bố mẹ giả tạo và thiên vị. Con nói không phải như vậy. Bố mẹ và các chị luôn lo lắng cho anh ấy. Không ngờ anh ấy lại càng tức giận hơn. Anh ấy đẩy con ngã, nói rằng con cố tình tỏ ra ngoan ngoãn, lấy lòng bố mẹ. Rồi anh ấy liền Cố Phong, anh toi chắc rồi. Nghịch tử, cái thứ lòng lang dạ sói này. Cố Minh chết ta, sao lại sinh ra cái nghiệt chướng như thế này chứ? Sao nó có thể nói chúng ta như vậy chứ? Chúng ta có điểm nào không tốt với nó sao? Nó lại hận chúng ta đến thế. Cái tên Cố Phong này thật sự không thể nói lý lẽ được. Ích kỷ đến mức tột cùng rồi. Tôi đã nói từ lâu rồi, nó là một con sói mắt trắng nuôi không quen. Chị cả coi nó là thiếu chủ Thiên Y đường gì chứ? Chị cả, sao lại cảm thấy anh ấy chính là thiếu chủ? Chị cũng là dựa vào chuyện xảy ra ở bệnh viện mà suy đoán hợp lý thôi. Thật ra đan dược của em đã mất đi rất nhiều. Đúng vậy, hôm đó Cố Phong đã cho tổng đốc uống một viên đan dược, tổng đốc mới khỏe lại. Ý của em là Tiểu Phong đã trộm đan dược của em? Không phải, em không có ý đó. Tuy nhiên, quả thật là sau khi anh ấy bỏ nhà đi, em mới phát hiện đan dược bị thiếu đi rất nhiều. Rõ ràng rồi. Vậy ra Cố Phong chính là kẻ đã trộm đan dược của Tiểu Thân. Điều này mới có thể giải thích tại sao Cố Phong đột nhiên biết y thuật, còn cứu được tổng đốc. Đúng, lần này em đứng về phía chị hai. Thật sự là tôi đoán sai rồi sao? Tiểu Phong thật sự là đã trộm đan dược của Tiểu Thân nên mới cứu được tổng đốc sao? Tất cả là lỗi của em. Nếu không có em, anh trai sẽ không bỏ nhà đi. Nếu không có em, anh ấy cũng sẽ không trách bố mẹ và các chị. Tất cả là tại em. Tiểu Thân, sao có thể trách em được chứ? Rõ ràng là do chính Cố Phong nó tự. Lạnh quá.
Chị hai, chị sao thế? Lạnh quá. Mau lên. Chị hai, sao chị lại lạnh thế? Mau xem cho chị hai đi. Độc rắn công tâm. Sao lại thế này? Độc rắn của chị hai không phải đã được Cố Phong giải rồi sao? Cô ấy sao rồi? Độc rắn công tâm. Chắc là chất độc còn sót lại trong cơ thể đã phát tác. Sao có thể chứ? Chị hai bao nhiêu năm nay đều bình an vô sự, sao có thể đột nhiên lại xuất hiện chất độc còn sót lại chứ? Tiểu thân, độc rắn của chị hai con vốn dĩ đều là do con giải, con mau nghĩ cách đi. Tôi nghĩ cách gì đây? Ban đầu là tên ngốc Cố Phong đó đã dẫn độc rắn sang cơ thể hắn ta, nhờ vậy mới giữ được mạng sống cho chị hai. Tôi không muốn dẫn độc vào người mình. Bây giờ cách duy nhất là lại dẫn phần độc còn sót lại vào người con. Nhưng mà chị hai sau lần dẫn độc trước, cơ thể đã trở nên rất yếu. Con sợ chị hai sẽ không qua khỏi lần này. Vậy phải làm sao đây? Tiểu thân, con còn cách nào khác không? Tất cả là lỗi của con. Là con vô dụng, không cứu được ông nội và chị hai. Con đúng là đồ phế vật. Tiểu thân, chị không tin không có ai không chữa được. Vị thiếu chủ của Thiên Y Đường đó, y thuật rốt cuộc thế nào? Vị sư huynh ở Thiên Y Đường nói, thiên phú y đạo của thiếu chủ không ai sánh bằng. Ngay cả khi lão đường chủ còn trẻ cũng không thể sánh bằng ngài ấy. Vậy em mau đi hỏi thăm xem ngài ấy đang ở đâu. Chị không tin, không tìm được ngài ấy. Thiên Y Đường. Thiên Y Đường, y thuật đứng đầu thiên hạ, truyền thừa y học cổ truyền mấy nghìn năm. Chỉ có họ mới có thể cứu ông nội và tiểu nhiễm thôi. Bao nhiêu năm nay, Thiên Y Đường đã đào tạo ra vô số thần y. Tiểu thần nhà chúng ta có thể được Thiên Y Đường coi trọng, chứng tỏ cũng có tiềm năng trở thành thần y. Chị cả, chị ba cứ yên tâm, đợi em học thành y thuật ở Thiên Y Đường, Cố gia chúng ta nhất định sẽ tiến lên một tầng cao mới. Đệ tử Cố thần đến đây bái kiến thiếu chủ. Cố thần chưa từng nghe qua, đệ tử đã được nội định. Đợi sau khi đại hội thu nhận đệ tử kết thúc, sẽ là đệ tử chính thức của Thiên Y Đường. Bảo sao ngươi dám cản rỡ như vậy, lại dám dẫn người xông vào Thiên Y Đường? Tiểu thân, thiếu chủ sao nghe có vẻ hình như rất tức giận. Em trước khi đến không báo trước sao? Em quá lo lắng cho bệnh tình của ông nội và chị hai nên đã quên mất. Xin lỗi trước đã. Lời xin lỗi của Cố thần trước đây là thứ tôi cầu mà không được. Hóa ra đổi một thân phận lại dễ dàng có được như vậy. Là đệ tử đã mạo muội, xin thiếu chủ tha thứ. Nói đi, có chuyện gì? Thọ nguyên của ông nội đệ tử sắp cạn, chị hai bị độc rắn công tâm, đệ tử thật sự vô phương cứu chữa. Xin thiếu chủ hãy đến cứu chữa ông nội và chị hai của đệ tử. Ngươi chỉ là một đệ tử còn chưa nhập môn, có tư cách gì bảo ta ra tay? Việc tự tiện xông vào quả thực là lỗi của Cố gia, nhưng bệnh tình của ông nội và em gái tôi đang nguy cấp, vẫn mong thiếu chủ có thể ra tay giúp đỡ, chữa bệnh cho họ. Chỉ cần chữa khỏi bệnh cho họ, Cố gia chúng tôi nhất định sẽ có hậu tạ lớn. Thiên Y Đường của ta đứng vững trên y đạo mấy nghìn năm, bảo vật quý hiếm nào mà chưa từng thấy qua. Thèm để ý đến chút đồ của ngươi sao? Vậy thì rốt cuộc phải làm thế nào thì ngài mới có thể chữa bệnh cho họ? Nếu các người đã thành tâm hỏi rồi, vậy thì hãy để cái tên Cố thần này quỳ xuống cầu xin ta, biết đâu ta vui vẻ sẽ ra tay giúp các người. Ngài nói gì? Sao nào? Không nỡ hả? Thiên Y Đường của các người lấy y thuật lập nghiệp, vậy mà một thiếu chủ lại ở đây ép người khác quỳ xuống. Ngài không sợ chúng tôi loan tin này ra ngoài, làm nguội lạnh trái tim của bệnh nhân khắp thiên hạ sao? Nói có lý. Quả thật là rất sợ nha. Vậy sao ngài còn không mau đi chữa bệnh cho ông nội và chị hai của tôi đi? Không chữa được chút nào cả. Các người trở về đi. Ngài, hành động này của thiếu chủ không cảm thấy quá vô tình sao? Vậy thì sao? Mau cút đi. Ngài quá đáng rồi đấy. Chị cả, tiểu thân, chúng ta đi thôi. Tôi không tin không tìm ra được Thiên Y Đường thứ hai ở Đại Hạ. Đi thong thả. Không tiễn. Khoan đã. Tiểu thân, hay là chị cả, chị sẽ không thật sự bắt tiểu thần quỳ xuống đấy chứ? Chúng ta cũng không còn cách nào khác nữa rồi. Cả Đại Hạ cũng không có Thiên Y Đường thứ hai. Chị cả, chị ba, để cứu ông nội và chị hai, em nguyện quỳ. Tiểu thân, nhưng điều này quá oan ức cho em rồi. Chỉ cần có thể chữa khỏi cho ông nội và chị hai,
Chút oan ức này không đáng là gì cả. Thiếu chủ, bây giờ ngài có thể cứu ông nội và chị hai của tôi chưa? Nghe nói Cố gia các người vô cùng yêu thương đứa con nuôi Cố Thần này, nhưng bây giờ xem ra cũng chỉ đến thế mà thôi. Thật nực cười. Điều nực cười là ở bên nhau 5 năm, họ lại không có một ai có thể nghe ra giọng nói của tôi. Vừa nãy không phải ngài khăng khăng bắt Cố Thần quỳ xuống sao? Không phải các người ép hắn quỳ xuống sao? Ngài, yêu cầu của ngài chúng tôi đã làm rồi. Xin ngài hãy di chuyển, giúp ông nội và em gái tôi chữa bệnh. Đã nói là không chữa được gì cả. Hai người họ là do phản vệ gây ra. Thiên y đường của ta không chữa được. Sao ngài lại có thể nói như vậy? Ngài còn chưa khám cho họ. Làm sao biết được thiên y đường không cứu được? Lại làm sao biết được họ bị phản phệ? Bí thuật là do chính tôi giải trừ. Đương nhiên tôi biết. Nghe nói 5 năm trước, thọ mạnh của Cố lão gia tử gặp nguy hiểm. 3 năm trước, Cố nhị tiểu thư bị độc rắn công tâm, dung mạo hoàn toàn biến mất. Họ chỉ trong một đêm, tất cả triệu chứng đều biến mất. Điều này chứng tỏ có người đã dùng bí thuật lấy mạng đổi mạng, mới khiến họ được lành bệnh. Mà giờ đây, biểu hiện tình trạng triệu chứng trước đây, đó chính là bí thuật mất tác dụng, do phản vệ gây ra. Không thể nào. Trước đây ông nội và chị hai đều là tiểu thần cứu. Tiểu thần không thể nào giải trừ bí thuật. Các người thực sự chắc chắn người cứu người là Cố Thần hắn sao? Nếu không phải tiểu thần thì là ai chứ? Tiểu thần, em nói gì đi chứ? Thiếu chủ, sao ngài có thể vu khống tôi? Ngài có bằng chứng gì có thể chứng minh không phải tôi đã cứu ông nội và chị hai không? Khốn nạn. Sao người này lại biết rõ về chuyện năm đó như vậy? Chẳng lẽ hắn có quan hệ gì với Cố Phong? Không được, tôi phải xem rốt cuộc hắn là ai. Anh trai, anh dám mạo danh thiếu chủ Thiên Y Đường? Tôi chính là thiếu chủ Thiên Y Đường mà các người nói. Tiểu Phong, cậu đừng làm loạn nữa. Chuyện liên quan đến tính mạng của ông nội và Tiểu Nhiễm không phải để cậu đùa giỡn. Sư huynh tôi không hề đùa giỡn, cũng không mạo danh. Anh ấy chính là thiếu chủ của Thiên Y Đường chúng tôi. Không thể nào. Cố Phong này không chỉ là một phế vật mà còn là một tên trộm. Sao có thể là thiếu chủ Thiên Y Đường? Tôi đã nói rồi mà, cho dù sự thật bày ra trước mắt họ, họ cũng sẽ không thừa nhận. Cố gia các người quả thật là có mắt không thấy Thái Sơn. Tôi xem ai dám làm cản ở Thiên Y Đường. Sư huynh, anh trai tôi không cố ý mạo danh thiếu chủ, xin anh rộng lượng tha thứ. Tuyệt đối đừng trách mắng anh ấy. Tiểu thân, em đừng ở đây banh vực cho tên khốn Cố Phong đó nữa. Nếu không phải vì hắn, chúng ta đã sớm gặp được thiếu chủ Thiên Y Đường rồi. Sư huynh, chính là hai kẻ cẩu nam nữ đê tiện này mạo danh người của Thiên Y Đường các người, tuyệt đối không thể dễ dàng tha thứ cho họ. Tiểu Phong, Thiên Y Đường rất coi trọng danh dự, cậu mau xin lỗi đi. Tôi sẽ thay cậu cầu xin, chuyện này sẽ được bỏ qua. Cố Thanh, cô bảo tôi xin lỗi. Rốt cuộc tôi đã làm sai gì? Tại sao lúc nào cũng phải xin lỗi? Cậu, chị cả, chị vội vàng như vậy làm gì? Người ta đâu có cảm kích. Dù sao cậu ta cũng là em trai của chúng ta. Em trai gì chứ? Em đây không có loại em trai thích mạo danh người khác như vậy. Hai người các người sao còn chưa mau chạy đi? Chắc chắn là thấy người của Thiên Y Đường đến rồi, không chạy được nữa nên mới buông xuôi. Chúng tôi việc gì phải chạy? Tôi thấy người nên chạy là các người mới đúng. Anh trai, sư huynh của Thiên Y Đường đã đến rồi. Anh đừng có cứng miệng nữa. Sư huynh, Cố gia chúng tôi có thể ra tay giúp anh giải quyết hai kẻ phá hoại danh tiếng Thiên Y Đường này. Sau khi xong việc, chỉ cầu xin anh ra tay cứu mạng ông nội và chị hai của tôi. Hỗn xược. Kẻ hủy hoại danh tiếng Thiên Y Đường của các người là Cố Phong và tiện nhân đó. Anh đánh tôi làm gì? Bái kiến thiếu chủ, bái kiến thánh nữ. Cố Phong thật sự là thiếu chủ Thiên Y Đường? Các người nói Cố Phong là thiếu chủ của các người sao? Đương nhiên rồi, sư huynh của tôi từ nhỏ đã được sư phụ nhận nuôi, sở hữu y thuật tuyệt thế. Ở bên cạnh Cố gia các người 5 năm không tiếc chịu đựng sự phản vệ của bí thuật, cũng muốn bảo toàn cho Cố gia các người.
thế mà các người lại không biết thân phận thật sự của anh ấy. Thật là ngu xuẩn hết sức. Không thể nào. Điều này tuyệt đối không thể nào. Nếu Cố Phong là thiếu chủ của Thiên Y Đường, vậy tại sao ở Cố gia tôi 5 năm mà chưa từng thể hiện chút y thuật nào? Rốt cuộc là tôi không thi triển, hay là các người đã tự động quy hết tất cả những gì tôi đã làm lên đầu Cố thân? Các người tự mình nghĩ kỹ xem, có phải kể từ sau khi sư huynh tôi trở về Cố gia các người, sức khỏe của cả gia đình các người mới dần dần tốt lên không? Còn sư huynh của tôi thì lại bị coi là phế vật trong miệng các người. Tiểu Phong, những gì cô ấy nói đều là sự thật sao? Em về nhà với chị đi, chúng ta từ từ hòa giải. Nhà? Đúng vậy, trước đây tôi quả thực coi Cố gia là nhà. Tôi đã dốc hết tâm sức để lấy lòng mỗi người các người. Nhưng các người đã làm gì? Các người chỉ biết coi tôi như nô lệ, như người hầu. Không, chúng tôi không có mà. Tôi không cần các người nữa. Tôi cũng không muốn gặp lại các người nữa. Chị không biết, chị đưa em về nhà sẽ bù đắp cho em thật tốt, được không? Không cần. Bây giờ tôi mới là người nhà duy nhất của sư huynh, các người đều là người ngoài. Tiểu Phong, em thật sự không cần chúng tôi nữa sao? Các người về đi. Tôi đã nói rồi, Thiên Y Đường sẽ không tiếp nhận điều trị bất cứ ai trong Cố gia các người, đuổi họ ra ngoài. Vâng, thánh nữ. Mau đi đi. Tiểu Phong, sư huynh, anh không sao chứ? Không sao. Sư huynh, gia đình họ ức hiếp anh như vậy, tại sao anh không trực tiếp hủy bỏ đại hội nhận đệ tử? Muốn hủy hoại một người, chỉ có đưa hắn lên càng cao, hắn mới ngã càng đau. Bệnh của Tiểu Nhiễm lúc nặng lúc nhẹ, giờ phải làm sao đây? Sao vậy? Các con vẫn chưa gặp được thiếu chủ Thiên Y Đường sao? Gặp thì gặp rồi, nhưng người chúng con gặp được là Cố Phong. Cái gì? Cố Phong là thiếu chủ Thiên Y Đường sao? Vậy trước đây em đã đánh đập mắng chửi cậu ta, chẳng phải cậu ta sẽ không muốn cứu em sao? Nói như vậy trước đây chúng ta thật sự là đã trách nhầm Cố Phong rồi. Nếu chúng ta thật sự đã trách nhầm Cố Phong, vậy chứng tỏ những lời Cố Phong nói trước đây đều là sự thật. Chính cậu ấy đã cứu cả gia đình chúng ta. Tiểu thân, em nói thật với chị một câu đi, cả gia đình chúng ta thật sự đều là do em cứu sao? Không được, không thể để người Cố gia nghi ngờ tôi. Đều tại Cố Phong, sao chỗ nào cũng có hắn ta vậy? Chị cả, em biết, kể từ khi anh trai bỏ nhà ra đi, chị đã nghi ngờ em. Nhưng sao chị có thể chắc chắn anh trai thật sự là thiếu chủ chứ? Đệ tử Thiên Y Đường đều có thể chứng minh, lẽ nào là giả sao? Mấy đệ tử của Thiên Y Đường đó em chưa bao giờ gặp qua, biết đâu họ chính là diễn viên mà anh trai cố ý mời đến, cố ý diễn trò trước mặt chúng ta. Chuyện này Cố Phong, cái đứa nghịch tử đó cũng không phải là không làm được. Cố Phong, anh sống thật thất bại. Bố mẹ và các chị không một ai đứng về phía anh. Hơn nữa, nếu anh trai thật sự là thiếu chủ Thiên Y Đường, sao có thể tổ chức lễ nhận đồ đệ cho em được chứ? Dựa theo mức anh trai ghét em sợ cả đời em cũng không thể bước vào Thiên Y Đường đâu. Tôi thấy Tiểu Thần nói không sai. Cố Phong ghét Tiểu Thần như vậy, nó chắc chắn không muốn cho Tiểu Thần vào Thiên Y Đường. Đúng, những gì Tiểu Thần nói chắc chắn là đúng. Mấy người đó chắc chắn là diễn viên do Cố Phong mời đến. Cố Phong chẳng phải là một phế vật sao? Sao có thể là thiếu chủ của Thiên Y Đường được? Vậy thì tức là bệnh của em vẫn còn cứu được. Em không cần phải mỗi ngày lo lắng thấp thỏm mình sẽ mất mạng vào một ngày nào đó nữa. Chị hai, chị cứ yên tâm, chờ đến ngày đại hội nhận đệ tử, em sẽ đưa trưởng bối của Thiên Y Đường đến khám bệnh kỹ lưỡng cho chị. Tiểu thân, cảm ơn em. Chị biết ngay em là người tốt nhất với chị mà. Nhưng đó là Thiên Y Đường mà, cậu ta không có chút quan hệ nào, sao có thể ra vào tự nhiên như vậy được? Chị cả, Thiên Y Đường dù sao cũng không phải là một khối sắt thép. Hơn nữa, có lẽ là đệ tử Thiên Y Đường nào đó tham tiền. Người phụ nữ bên cạnh anh trai hôm đó trông có vẻ là người không thiếu tiền. Nhưng mà Tiểu Thanh, mẹ biết con nghĩ đến tình chị em sâu nặng, không muốn nghĩ Cố Phong theo chiều hướng xấu. Nhưng Cố Phong chỉ là đồ bất tài, có đỡ cũng không khá lên được.
Con đừng bênh vực nó nữa. Đúng vậy. Chờ đến ngày đại hội nhận đệ tử, chúng ta nhất định phải trước mặt tất cả người của Thiên Y Đường vạch trần Cố Phong mạo danh thiếu chủ Thiên Y Đường, để nó phải xin lỗi thiếu chủ Thiên Y Đường. Đại hội nhận đệ tử Thiên Y Đường. Đại hội nhận đệ tử của Thiên Y Đường này quả thực rất hoành tráng, chắc chắn đã tốn không ít công sức. Cố Phong, cậu thật sự dám đến hả? Nếu tôi không đến, đại hội nhận đệ tử này e rằng sẽ không thể tiếp tục được. Thôi đi, chẳng lẽ cậu lại muốn nói cậu là thiếu chủ của Thiên Y Đường sao? Tôi vốn dĩ là vậy mà. Anh trai, chúng tôi đã biết rồi. Anh chẳng qua là tìm vài diễn viên để diễn kịch cùng anh thôi. Anh đừng giả vờ nữa. Không phải tôi nói đâu, Cố gia các người thật sự rất nực cười. Rõ ràng những gì tôi nói đều là sự thật, tại sao cứ nhất định phải nói tôi giả vờ chứ? Cậu ở Thiên Y Đường lại nói mình là thiếu chủ của Thiên Y Đường, đây còn không phải là giả vờ sao? Cố Phong, chẳng lẽ cậu nhất định phải khiến Thiên Y Đường tuyệt giao với Cố gia chúng tôi mới cam tâm sao? Tôi đã nói rồi, Thiên Y Đường sẽ không chữa trị cho bất cứ ai trong Cố gia các người. Chẳng lẽ điều này còn chưa rõ ràng sao? Cố Phong, hỗn xược. Chẳng phải tôi vẫn luôn hỗn xược như vậy sao? Mày, cái đồ nghịch tử này, hôm nay tao nhất định phải dạy cho mày biết thế nào là tôn trọng trưởng bối. Cái thói quen đánh người của Cố gia các người quả nhiên là truyền thừa từ một mạch mà ra. Chẳng phải đó là do chính cậu tự chuốc lấy sao? Tôi vẫn luôn rất tò mò, Cố gia các người cứ khăng khăng nói thân phận của tôi là giả, các người có bằng chứng gì? Cố Phong, cậu đã sống ở Cố gia 5 năm, tôi còn không hiểu rõ cậu sao? Cậu căn bản chỉ là một tên phế vật vô dụng. Chuyện này còn cần bằng chứng gì nữa chứ? Đúng vậy, cậu đến một ngón chân của tiểu thân cũng không bằng. Được, nếu các người không thể chứng minh, lại còn cho rằng lời tôi nói là giả, vậy chi bằng chúng ta đấu y đi. Đấu y? Chính xác, tôi sẽ đấu y với Cố thần. Ai thắng sẽ chứng minh lời người đó nói là thật. Tôi thấy ý này hay đấy. Dùng y thuật của mỗi người để chứng minh thân phận của mình, công bằng chính trực. Cố thần, cậu dám không? Kính chào Tổng đốc đại nhân. Tổng đốc đại nhân, sao ngài lại đến đây? Đương nhiên chúng tôi đến đây để ủng hộ tiểu thân y chứ gì. Hiện tại sức khỏe của ngài đã hồi phục thế nào rồi? Nhờ phúc của tiểu thân y đấy. Bổn đốc cảm thấy mình đã hồi phục về trạng thái tốt nhất. Vậy thì tốt rồi. Tổng đốc đại nhân, ngài đừng bị Cố Phong lừa. Căn bản không phải Cố Phong đã cứu ngài. Ý của cô là tiểu thân y đã lừa tôi sao? Đúng vậy, Cố Phong căn bản không biết y thuật. Người cứu ngài không phải hắn ta. Vậy cô nói xem, là ai đã cứu tôi? Người cứu ngài là em trai của tôi, tiểu thân. Sao cô lại nói như vậy chứ? Hôm đó châm pháp mà Cố Phong thi triển căn bản không thể phát huy tác dụng. Người thực sự cứu ngài là viên đan dược cuối cùng ngài đã uống. Nhưng mà rõ ràng viên đan dược đó là tiểu thân y mang ra mà. Chuyện này cô không biết rồi. Thật ra viên đan dược đó là do Cố Phong trộm của tiểu thân, cho nên người cứu tổng đốc chính là tiểu thân. Tiểu thân y, ngài nghĩ sao? Cố thần, cậu nghĩ sao? Cố Phong chỉ muốn hết lòng đạt được sự công nhận của người nhà. Bây giờ người nhà đều cho rằng là tôi đã cứu tổng đốc.
Cố Phong chắc chắn sẽ không phản bác đâu. Anh trai, chẳng phải anh chỉ muốn tạo ra chút thành tích, khiến bố mẹ và các chị phải nhìn anh bằng con mắt khác sao? Nhưng mà đây là tổng đốc đó. Lừa dối tổng đốc, gặp xui xẻo chính là Cố gia chúng ta đó. Đồ nghịch tử, họa do mày tự gây ra, còn muốn liên lụy cả nhà chúng ta sao? Sao còn không mau xin lỗi tổng đốc đi? Cố Phong, mẹ chưa bao giờ mong đợi con đạt được thành tựu lớn lao gì, nhưng con lại dám lừa dối tổng đốc đại nhân. Con thật sự khiến mẹ quá thất vọng rồi. Cố Phong, cậu còn không mau xin lỗi đi. Chẳng lẽ cậu muốn cả nhà chúng tôi phải chôn cùng cậu sao? Cố Phong, cậu chỉ là đồ phế vật, mau xin lỗi đi. Cố gia các người từ trên xuống dưới đều thối nát rồi. Cố Phong, lời cậu nói là có ý gì hả? Ý là Cố gia các người đáng đời bị phản phệ đến tan cửa nát nhà. Đồ đàn bà độc ác nhà cô dám nguyền rủa tôi sao? Cô dám đánh tôi. Đánh cô thì sao nào? Ai bảo cô động thủ trước? Tôi chỉ là phòng vệ chính đáng thôi. Cố Phong, cậu cứ đứng nhìn cô ta đánh tôi như vậy sao? Đánh cô thì đánh cô, em gái tôi vui là được. Các người, tôi sẽ không tha cho các người đâu. Được rồi, vì hai bên các người không ai thuyết phục được đối phương, vậy thì hãy làm theo lời tiểu thần y. Các người hãy đấu y thuật tại chỗ đi. Không được, không thể đấu y thuật tại chỗ. Tổng đốc đại nhân, dù sao đây cũng là chuyện riêng của Cố gia tôi, không cần làm phiền chư vị đâu. Sao cơ? Ý cậu là bổn đốc lo chuyện bao đồng sao? Tôi Tổng đốc bớt giận. Tiểu thân, nó không có ý đó đâu. Chẳng phải chỉ là đấu y thuật thôi sao? Chúng ta đấu. Bố, tiểu thân, bố tin con. Cố Phong kia căn bản không phải đối thủ của con. Đúng vậy, tiểu thân. Em sợ hắn làm gì? Hắn muốn đấu, em cứ đấu với hắn đến cùng. Nếu nghịch tử này đã không sợ xấu hổ, tiểu thân, con đừng giữ lại chút thể diện nào cho nó. Nếu bây giờ tôi nói không đấu, bọn họ nhất định sẽ sinh ra nghi ngờ với tôi. Chi bằng cứ đấu xong trước đã, sau đó tìm một cái cớ nói là không phát huy tốt. Nếu anh trai cứ nhất định muốn đấu y thuật với em, vậy em sẽ chấp nhận lời thách đấu của anh trai. Sư huynh, Cố thần này vừa nãy còn bộ dạng sắp mất mạng, bây giờ sao lại đồng ý ngay lập tức rồi? Bị Cố gia ép buộc thôi. Vậy Cố gia có dùng chiêu trò bẩn thỉu không? Cứ yên tâm, anh sẽ không thua đâu. Vậy thì mời viện trưởng làm người đánh giá, tiện thể giúp bọn họ ra đề. Thế nào? Đương nhiên, đây là vinh hạnh của tôi. Đấu y thuật trung y thông thường chia làm 3 vòng. Nhận biết và phân biệt dược liệu, đó là điều căn bản nhất. Cho nên vòng đầu tiên này, tôi sẽ đưa ra một viên đan dược để hai người họ tiến hành phân biệt dược liệu. Chẩn đoán là điều quan trọng nhất trong trung y. Vậy thì vòng thứ hai, chúng ta sẽ ngẫu nhiên chọn một bệnh nhân để họ quan sát bệnh trạng cụ thể. Có bệnh trạng cụ thể rồi, vậy tiếp theo chính là ra tay chữa trị. Mọi người thấy thế nào? Cố gia tôi không có ý kiến gì. Vậy còn tiểu thân y thì sao? Tôi không có vấn đề gì. Tốt, vậy chúng ta bắt đầu vòng thi đấu đầu tiên. Phân biệt dược liệu. Đây là viên đan dược do chúng tôi nghiên cứu chế tạo.
chỉ có một viên này thôi. Bây giờ xin mời hai vị phân biệt dược liệu. Tôi xin phép trước. Mặc dù tôi tốt nghiệp đại học y khoa, nhưng chưa từng chính thức vào thiên y đường học tập, cho nên việc phân biệt dược liệu có lẽ không quá chính xác. Xin mọi người lượng thứ. Vừa hay tìm được cái cớ. Tiểu thân, em đừng lo lắng, Cố Phong chắc chắn không bằng em. Nói nhảm nhiều như vậy làm gì? Đấu hay không đấu? Nếu không đấu thì quỳ xuống xin lỗi sư huynh tôi. Tôi biết rồi. Mang giấy bút đến đây. Tiểu thân, của em đây. Tôi viết xong rồi. Anh trai, đến lượt anh rồi. The film was translated and narrated by M Media. Mang giấy bút đến đây. Xong rồi. Tiểu Phong, cậu có muốn đến gần người thử, hay là nếm thử một chút rồi xác định không? Không cần. Mời viện trưởng trực tiếp so sánh kết quả đi. Tôi không tin. Cố Phong đứng yên không nhúc nhích là có thể ngửi ra dược liệu. Tôi cũng không tin. Tiểu thân còn phải nếm thử mới xác định được dược liệu. Làm sao nó có thể ở khoảng cách này ngửi một cái là xác định được? Viên thuốc này tổng cộng có 9 loại dược liệu cấu thành, lần lượt là xuyên nghiêu tất, ma hoàng, nhũ hương, mạt dược, toàn yết, khương tầm, cùng với cang thảo và phòng phong. Và mã tiền tử đã qua bào chế. Dược liệu mà Cố Thần viết ra có xuyên nghiêu tất, ma hoàng, nhũ hương, mạt dược, toàn yết, mã tiền tử. Mã tiền tử nhất định phải là loại đã qua bào chế, nếu không thì dược liệu sẽ bị sai. Cho nên trong 9 vị dược liệu của Cố Thần đã đoán trúng 5 vị. Vẫn tốt, không bị thất bại hoàn toàn. Tôi đoán trúng 5 vị. Cố Phong, cho dù có là thiên tài đi nữa, cũng không thể nhiều hơn tôi được. Tiếp theo là của Cố Phong. Cứ chờ xem. Sư huynh của tôi chắc chắn sẽ làm lóa mắt tất cả những kẻ mắt mù như các người. Ai bảo các người khinh thường người khác? Chỉ nó thôi sao? Nó chắc chắn không thể bằng tiểu thân. Nếu tôi thắng thì sao? Nếu tôi thắng, cô phải quỳ xuống dập đầu nhận lỗi với tôi. Dám cược không? Cược thì cược. Tôi sợ cậu sao? Đây, sao có thể như vậy được? Đây là viên thuốc tôi vừa mới nghiên cứu chế tạo. Tiểu thân y vậy mà đã phân biệt được không sai một vị nào. Quả không hổ danh là thiếu chủ thiên y đường. Viện trưởng, sao rồi? Chẳng lẽ Cố Phong không phân biệt được một vị thuốc nào sao? Vậy mà không đoán trúng dù chỉ một vị thuốc. Cậu quả nhiên là một tên phế vật, làm mất mặt Cố gia tôi. Người Cố gia này đang sủa cái gì vậy? Tiểu thân y đoán trúng hết. Cái gì? Viện trưởng, ông chẳng lẽ là vì giúp Cố Phong lấy thể diện mà cố ý giúp Cố Phong gian lận chứ? Cô không tin, tự mình xem đi. Xuyên nghiêu tất, ma hoàng, nhũ hương, mạt dược, toàn yết, khương tầm, cang thảo, phòng phong, mã tiền tử đã qua bào chế. Thật sự là đúng hết. Không thể nào. 9 vị thuốc này trộn lẫn vào nhau, độ khó để phân biệt chúng phải đạt cấp độ cao. Tôi, người tốt nghiệp đại học y khoa này, cũng chỉ miễn cưỡng phân biệt được 5 vị. Hắn, Cố Phong hắn, làm sao có thể nhận biết hết được chứ? Đúng, điều này hoàn toàn không hợp lý. Chắc chắn cậu đoán mò. Đoán mò? Cô đoán mò hết cho tôi xem thử. Gian lận. Cố Phong chắc chắn đã gian lận rồi.
Quy tắc là do viện trưởng đặt ra, viên thuốc là do viện trưởng đưa ra. Chẳng lẽ các người đang nghi ngờ nhân phẩm của viện trưởng sao? Cố Nhị tiểu thư, chuyện không có căn cứ. Cô đừng nên nói bừa thì hơn. Đúng vậy, có nhiều người đang nhìn thế này cơ mà. Tiểu thần y làm sao có thể ra lận? Chẳng lẽ còn có thể có mắt nhìn xuyên thấu sao? Chính xác, nghe thấy chưa? Mắt quần chúng sáng như tuyết. Cố Phong này, kể từ khi về Cố gia, sức khỏe vẫn luôn không tốt. Biết đâu nó bệnh lâu thành thầy thuốc, nên khá quen thuộc với dược liệu thôi. Đúng, chắc chắn là như vậy. Nếu chỉ xét riêng về y thuật, nó chắc chắn không thể bằng tiểu thần. Người Cố gia thật sự hết nói nổi. 2 trận đấu tiếp theo mới là sân nhà của tiểu thần y. Tiếp theo, tiến hành vòng thi thứ 2. Chẩn đoán bệnh. Vị này là bệnh nhân chúng tôi tiếp nhận điều trị. Trên người có giấy chẩn đoán và báo cáo kiểm tra bằng thiết bị. 2 vị có thể chẩn đoán ra cô ấy mắc bệnh gì. Người nào chẩn đoán đúng thì tính là thắng. Nào, đưa tay cho tôi. Lưỡi. Xong rồi, tôi đã biết rồi. Nhanh quá, thật lợi hại. Giấy bút. Tiểu thần quả không hổ danh là sinh viên ưu tú tốt nghiệp đại học y khoa. Chẩn đoán ra bệnh nhanh như vậy. Y thuật của tiểu thần đã đạt đến trình độ xuất thần nhập hóa. Nếu có thể xuất thân từ Thiên Y Đường thì sẽ tạo phúc cho biết bao nhiêu bệnh nhân chứ. Tiểu thần chính là niềm kiêu hãnh của Cố gia. Đúng vậy, đây mới là bản lĩnh thật sự. Chỉ cần nhìn một cái là đã chẩn đoán ra bệnh. Tiếp theo, đến lượt tiểu thần y chẩn đoán. Cố Phong, một phế vật, lại còn muốn chẩn đoán bệnh cho bệnh nhân. Tôi phải xem thử nó có phải là đoán mò hay không. Vậy thì cô xem cho kỹ vào, tuyệt đối đừng chớp mắt đấy. Cô nương, xin mạo phạm, đưa tay cho tôi. Quá đáng thật. Đồ vô liêm sỉ. Anh đang làm gì đấy? Anh trai, sao anh lại có thể sàm sỡ cô gái nhà người ta như thế? Nghịch tử. Chuyện này quả thực là làm hỏng gia phong của Cố gia ta. Cậu quả thực là đạo đức suy đồi. Bố, sao còn chưa mau đuổi nó ra ngoài? Ồn ào cái gì? Cố Phong, đồ phế vật nhà cậu, dám công khai sàm sỡ bệnh nhân. Lần này xem cậu còn làm sao chối cãi. Sàm sỡ cái gì chứ? Trong mắt bác sĩ chỉ có bệnh nhân, không phân biệt nam nữ. Khoa sản còn có bác sĩ nam nữ cơ mà. Chuyện bé xé ra to làm gì? Cậu còn dám lý lẽ? Bệnh nhân này rõ ràng không phải là thai phụ. Anh trai, vậy anh cũng không thể đặt mặt của anh lên ngực người ta chứ. Em cũng thấy xấu hổ thay cho anh. Đúng vậy, Trung y chú trọng vọng văn vấn thiết, bắt mạch, xem lưỡi. Cậu đặt đầu cậu lên ngực người ta làm cái gì? Bắt mạch không thể thấy hết mọi triệu chứng. Tôi thấy sắc mặt cô ấy vàng vọt, đôi mắt vô hồn. Tôi muốn đến gần để nghe nhịp tim, kiểm tra nhịp đập của tim có vấn đề gì sao. Nghe nhịp tim, cậu không biết dùng ống nghe sao? Cũng không cần phải đặt đầu cậu lên trên ngực bệnh nhân nữa chứ. Mỗi bác sĩ đều có phương pháp khám bệnh riêng của mình. Mấy người kệ tôi khám bệnh thế nào đi. Tôi thấy cậu chột dạ rồi phải không? Chột dạ?
Tôi thấy là mấy người đang sợ hãi thì đúng hơn. Sợ tôi. Chẩn đoán chính xác hơn Cố Thần, cho nên mới tìm mọi cách ngăn cản tôi khám bệnh. Chúng tôi sợ cái gì? Không phải cậu chỉ là một phế vật sao? Cô nương, cô cứ yên tâm, để hắn khám đi. Nếu hắn không khám ra, chúng tôi sẽ giúp cô kiện hắn ra tòa. Ngoài ra, Cố gia tôi sẽ cho cô một khoản tiền lớn. Vị bệnh nhân này đã làm cô chịu ấm ức rồi, hay là cứ để nghịch tử này nghe nhịp tim xem sao? Được. Xin thất lễ. Tôi muốn xem rốt cuộc Cố Phong có thể nghe ra được cái gì. Nếu nó không thể giải thích hợp lý, tôi nhất định sẽ đại nghĩa diệt thân, đưa nó vào tù. Xong rồi. Giấy bút. Cái gì? Tôi đã thấy cái gì? Cậu dám nói cô ấy bị ngộ độc do vi khuẩn uốn ván? Ngộ độc? Cái gì? Cái gì? Ngộ độc? Ngộ độc mà cũng nghe ra được sao? Tôi thấy cậu đang nói bậy thì đúng hơn. Đúng là lang băm. Quả thực là một tên lang băm. Nghịch tử. Sao mày dám mạo danh thiếu chủ Thiên Y Đường? Mấy người nói chuyện kiểu gì vậy? Các người không nghe ra không có nghĩa là sư huynh của tôi không nghe ra. Sư huynh của tôi nói cô ấy bị trúng độc. Cô ấy chính là bị trúng độc. Tiện nhân này chắc không phải là tay sai của Cố Phong đấy chứ. Nó nói gì thì là thế hả? Cô, sư muội, không cần phải tranh cãi vô ích với loại người này. Tranh cãi vô ích gì cơ? Cố Phong, cậu sợ rồi. Chính là sợ rồi. Tiểu thân, kết quả chẩn đoán của em là gì? Hay là xem báo cáo chẩn đoán của cô gái này trước đi. Bác sĩ nói con gái tôi mắc chứng suy tạng. Lúc tôi bắt mạch cho cô ấy đã phát hiện cô ấy toàn thân vô lực. Không ngờ tôi lại đoán trúng. Kết quả phán đoán của tôi cũng là suy tạng. Tôi biết ngay tiểu thân là giỏi nhất mà. Cậu ấy nhất định sẽ không mắc sai lầm đâu. Anh trai, lần này anh nên nhận thua rồi chứ. Nếu tôi nói báo cáo chẩn đoán của bệnh viện là sai thì sao? Cố Phong, cậu điên rồi hả? Cậu dám nói kết quả chẩn đoán là sai sao? Phải biết rằng kết quả chẩn đoán của viện trưởng tuyệt đối không thể sai được. Kết quả chẩn đoán này là dựa trên thiết bị kiểm tra ra. Chẳng lẽ cậu muốn nói cậu còn lợi hại hơn cả thiết bị tiên tiến tinh vi sao? Thiết bị tinh vi nhất trên thế giới cũng không thể kiểm tra ra bệnh căn sâu xa của bệnh nhân. Cái dựa vào phần lớn đều là kinh nghiệm của bác sĩ. Cố Phong, cậu đừng có ở đây nói bậy nữa. Nói cứ như thể cậu có nhiều kinh nghiệm lắm vậy. Đương nhiên, sư huynh của tôi từ năm 10 tuổi đã bắt đầu độc lập khám bệnh, đương nhiên là có kinh nghiệm rồi. Viện trưởng, ông thấy thế nào? Bệnh nhân này rất đặc biệt. Mặc dù tôi chẩn đoán là suy tạng, nhưng Cố Phong, cậu nghe thấy rồi chứ? Viện trưởng nói cậu sai rồi. Vậy thì là cậu sai rồi. Kết quả của cuộc đấu y này là tiểu thân thắng rồi. Tôi không phải. Tôi không có nói vậy. Tôi nói thiếu chủ sai lúc nào? Không nghe thấy tôi nói nhưng hả? Người Cố gia thật sự có bệnh rồi sao? Cố Nhiễm, cô có bị bệnh không vậy? Kết quả chẩn đoán của tôi là đúng. Cố Thần thắng chỗ nào? Cố Phong, sự thật đã bày ra trước mắt rồi. Cậu chính là đã thua rồi, đồ lang băm. Cậu có ý đồ gì vậy hả? Con gái tôi rõ ràng là bị suy tạng. Cậu nói là con bé bị trúng độc. Gì? Ngộ độc khuẩn uốn ván là một loại bệnh nan y, loại không thể chữa khỏi. Đồ lang băm, cậu đang nguyền rủa con gái tôi đấy hả? Cậu mau xin lỗi con gái tôi đi. Một bệnh vẫn có thể chữa được, một bệnh lại là bệnh không thể chữa khỏi. Cố Phong, cậu xem cậu chọc giận mẹ người ta đến mức nào rồi kìa. Sao còn không mau xin lỗi hai mẹ con người ta đi. Xin lỗi. 3 giây nữa thôi. Nếu bà không xin lỗi tôi,
con gái bà sẽ mất mạng đấy. Đồ lang băm. Tôi đếm đến 3. Cậu mau xin lỗi con gái tôi đi. Nếu cậu không xin lỗi con bé, tôi sẽ liều mạng với cậu. Con gái, 3 giây, không hơn không kém. Con gái, con sao thế con gái? Con tỉnh lại đi. Con gái, con sao thế? Tôi cầu xin các vị, hãy cứu con gái tôi đi. Tôi cầu xin các vị, hãy cứu con gái tôi đi. Cố Thần, chẳng phải cậu nói cô bé bị suy tạng sao? Mau chữa trị đi chứ. Tiểu Thân, thọ nguyên của ông nội bị đứt đoạn, và nọc rắn công tâm của chị em cũng chữa khỏi được. Chứng suy nội tạng nhỏ bé này em nhất định cũng có thể chữa khỏi. Tiểu Thân, chẳng phải em còn một viên đan dược sao? Em hãy đưa cho cô ấy đi. Tôi cầu xin cậu, hãy cứu con gái tôi đi. Tôi cầu xin cậu, chỉ cần cậu có thể cứu được con gái tôi, mỗi ngày tôi sẽ thắp 3 nén hương cúng bái cậu. Tôi cầu xin cậu. Người còn chưa mất mà đã có người cúng bái rồi. Bà lão khốn nạn này đang nguyền rủa tôi mất mạng sao? Gì? Không phải tôi không muốn cứu con gái gì, mà là tôi thực sự lực bất tòng tâm. Chị gái cậu nói, chẳng phải cậu có đan dược vạn năng sao? Cậu cho con gái tôi uống 1 viên đi. Những viên đan dược đó là tôi dựa theo thể chất của người nhà, đặc biệt luyện chế. Nếu con gái gì uống vào, có thể sẽ gây ra hậu quả không tốt. Cố Thần, chẳng lẽ cậu không lấy ra được đan dược sao? Anh trai, sao anh lại nói em như vậy? Vậy cậu lấy ra đi chứ. Em, Tiểu Thân, hay là em cứ lấy đan dược ra đi. Còn việc có uống hay không, cứ để hai mẹ con họ tự mình quyết định. Những viên đan dược cướp được từ chỗ Cố Phong, tôi đã bán hết với giá cao rồi. Viên tôi đưa cho người Cố ra uống là thuốc giả mua đại ở ven đường. Tôi cầu xin cậu, hãy cứu con gái tôi đi. Tôi cầu xin cậu. Tiểu Thân, lòng cha mẹ thương con thật đáng thương. Con cứ đưa cho cô ấy 1 viên thuốc đi. Phải đó, dưới con mắt của mọi người, nếu tôi không lấy thuốc ra, chắc chắn sẽ có người nghi ngờ tôi. Dù sao người Cố gia đã uống lâu như vậy rồi, cũng không xảy ra chuyện gì. Chắc là không sao đâu. Được, tôi đưa. Cảm ơn cậu. Cảm ơn thần y. Cảm ơn. Sư huynh, đan dược của Cố Thần đều do anh luyện chế. Anh không sợ hắn thắng cuộc thi sao? Những viên còn lại trong tay cậu ấy đều là dưỡng nguyên đan, chỉ có thể tạm thời ổn định tình hình của cô bé thôi. Muốn trị tận gốc, còn phải phối hợp với anh nữa. Hơn nữa, anh muốn xem trong tay hắn có phải là dưỡng nguyên đan thật hay không. Yên là Cố Thần cho người Cố ra uống thuốc giả sao? Anh chỉ là suy đoán thôi. Nếu như người nhà hắn mỗi ngày đều uống đều là dưỡng nguyên đan do anh luyện chế, theo lý mà nói, phản phệ của họ lẽ ra phải bùng phát hết vào ngày hôm nay. Con gái, con tỉnh rồi hả? Con tỉnh rồi, thật là tốt quá. Mau dậy đi. Con không sao rồi. Con cũng không đau nữa. Con cảm thấy bây giờ con tràn đầy sức mạnh. Tốt quá rồi. Thấy chưa Cố Phong? Đây chính là khoảng cách giữa cậu và Tiểu Thân. Sao vậy? Khó chịu ở đâu hả? Con gái, con sao thế? Con gái, con tỉnh lại đi. Con tỉnh lại đi. Con vừa nói là không sao cơ mà. Con bị làm sao vậy? Con tỉnh lại đi. Sao cô ấy lại nôn ra máu rồi ngã xuống? Tiểu Thân, rốt cuộc chuyện này là sao? Em không biết. Thuốc đó chẳng lẽ có vấn đề gì sao? Nhưng tại sao người Cố gia đã uống lâu như vậy mà đều không sao? Cô. Sư huynh, cho anh. Đây không phải là dưỡng nguyên đan do tôi luyện chế, đây là thuốc giả. Thuốc giả gì cơ? Anh trai, anh không thể vu khống em như vậy. Người vẫn còn đang nằm trên đất đấy. Cậu nói tôi vu khống cậu sao? Vậy em vừa mới nói rồi, thuốc này là do em luyện chế cho người nhà, không thể tùy tiện uống. Bà ta không nghe lời cũng không thể trách em được.
Đúng vậy, rõ ràng là tự họ không nghe lời tiểu thân. Đồ nửa vời nhà cậu, cậu dám quát tiểu thân sao? Đúng thế, tiểu thân là sinh viên xuất sắc, tốt nghiệp đại học y khoa. Đồ lang băm không chính thống nhà cậu, cậu hiểu cái gì chứ? Phải, tôi không hiểu. Các người, nếu còn uống thuốc giả này thêm 2 ngày nữa, không cần đợi phản phệ, sẽ mất mạng ngay lập tức. Cô ta chỉ cần 5 giây nữa thôi sẽ co giật toàn thân, sùi bọt mép. Các người hãy chuẩn bị quan tài cho cô ta đi. Đồ lang băm nhà cậu, cậu cứ mở miệng ra là nguyền rủa con gái tôi mất mạng. Tôi liều mạng với cậu. Bệnh của con gái bà chỉ có chúng tôi mới có thể chữa được. Bà chắc chắn muốn làm vậy sao? Tôi không quan tâm, dù sao thì hắn đã nguyền rủa con gái tôi. Hôm nay tôi nhất định phải đánh mất mạng hắn. 5. Cô buông tôi ra. 3. Bỏ tôi ra. 1. Đây. Con gái, con bị sao vậy? Con không sao chứ? Con bị sao vậy? Chuyện gì thế này? Con bị sao vậy? Tôi cầu xin cậu mà. Tôi cầu xin cậu hãy cứu con gái tôi đi. Tôi cầu xin cậu. Gì? Tôi đã nói rồi, tôi không có cách nào đâu. Vậy còn các người? Sao lại thế này? Nhiều người như vậy, lẽ nào không có ai cứu được con gái tôi sao? Đương nhiên không phải. Sư huynh của tôi có thể cứu. Lần thi đấu đầu tiên, Cố Phong chỉ là may mắn thôi. Để nó đi chữa bệnh cứu người, không chữa mất mạng người ta đã là tốt lắm rồi. Đúng vậy, ngay cả tiểu thân cũng không chữa được. Một phế vật có thể chữa được gì? Cậu có thể cứu con gái tôi đúng không? Tôi đã nói rồi, phán đoán của cố thần và bác sĩ là sai, là bà tự không tin mà. Tôi tin cậu. Chẳng phải bà nói tôi nguyền rủa con gái bà sao? Chẳng phải bà còn muốn đánh tôi sao? Sao giờ lại không làm nữa? Tất cả là lỗi của tôi. Tôi cầu xin cậu cứu con gái tôi đi. Tôi cầu xin cậu đấy. Vạn sự đều có số mệnh. Đây chính là số mệnh của con gái bà. Không, cậu nhất định có cách cứu con gái tôi, đúng không? Hãy chuẩn bị hậu sự đi. Con gái. Con gái của tôi. Cố Phong, lương y như từ mẫu, nếu con có cách thì hãy cứu cô gái này đi. Sao? Mẹ thân yêu của tôi, mẹ đang cầu xin tôi sao? Con cứ coi như là mẹ cầu xin con cứ coi như là thương xót cô gái này. Cứu cô ấy đi. Đừng, tôi không dám nhận lời cầu xin này đâu. Tôi đây là có lỗi với Cố gia các người, là nỗi nhục của Cố gia các người mà. Đồ nghịch tử, rốt cuộc mày muốn thế nào mới chịu cứu cô ấy? Chẳng lẽ mày còn muốn mẹ của mày quỳ xuống cầu xin mày sao? Tôi thấy ý của ông không tệ. Cái gì? Mày... Ông... Cố Phong, giờ con sao lại trở nên độc ác như vậy? Chẳng phải là bị Cố gia các người ép buộc sao? Anh trai, anh đừng ép bố mẹ nữa. Nếu nhất định phải có một người quỳ xuống anh mới chịu cứu cô ấy, vậy em quỳ. Được, cậu quỳ đi. Nhưng mà chỉ quỳ thôi chưa đủ. Tôi muốn cậu vừa quỳ vừa tự tát vào mặt mình, đồng thời còn phải nói cậu đã cướp công lao của tôi, ăn trộm đan dược của tôi. Cố Phong, cậu đừng quá đáng như vậy. Cậu ta cũng có thể không quỳ mà. Không, em quỳ. Chỉ cần có thể cứu được cô ấy, em làm gì cũng được. Tiểu thân, tất cả đều là của em. Tiểu thân, là em đã lấy đan dược của anh, là em đã cướp công lao của anh. Tiểu thân, thật sự đã thiệt thòi cho con rồi. Cố Phong, tôi nhất định phải lấy mạng anh. Tiểu thân chính là quá lương thiện, không giống như Cố Phong, chỉ là một thứ máu lạnh vô tình. Cô chỉ biết đứng nhìn Cố Phong bắt nạt người khác mà không quản sao? Chứ sao nữa? Tôi đây kiên quyết đứng về phía sư huynh của tôi. Cố Phong, nếu cậu không cứu được cô gái này, vậy thì sự sỉ nhục mà tiểu thân phải chịu, tôi muốn cậu phải trả lại gấp trăm lần. Vậy thì cô không có cơ hội này đâu. Các người không phải nói châm pháp của tôi vô dụng sao?
Mở to mắt ra, nhìn cho kỹ đi. Âm dương nghịch sinh tử, hưu môn mị hàn tuyền, bát môn tục mạnh châm. Quả nhiên là bí thuật của Thiên Y Đường. Mỗi lần xem đều thấy thật kinh ngạc. Bí thuật Thiên Y Đường. Hóa ra Tiểu Phong thật sự là thiếu chủ của Thiên Y Đường. Sư huynh tôi đã nói rất nhiều lần rồi, là do các người tự mình không muốn tin. Tử môn khi không thiên, kinh môn đoạn phục đồ, khai môn dẫn lôi kiếp. Đi. Tam thanh trưng, hóa bạch khiên, trung ly nhục, nợ không thiếu, thu. Con gái, con tỉnh rồi, con tỉnh rồi. Tốt quá rồi. Để mẹ xem nào, bây giờ con cảm thấy thế nào? Tốt quá, tốt quá rồi. Là vị thần y này đã cứu con mau tạ ơn ngài ấy đi. Đa tạ ơn cứu mạng của thần y. Cảm ơn. Đứng dậy đi. Tôi sẽ kê cho các người một đơn thuốc nữa. Các người cầm lấy cái này, về nhà uống vài ngày là khỏi. Theo đơn thuốc này, lấy 3 bát nước, nấu thành 1 bát. Uống trong 3 ngày là có thể khỏi hẳn. Hiểu rồi, cảm ơn. Cảm ơn thần y, cảm ơn thần y. Vậy tôi xin phép về trước. Về nhà nhớ nghỉ ngơi nhiều, tuyệt đối đừng làm việc quá sức. Đi thôi, đi. Các người vẫn nghĩ châm pháp của tôi vô dụng sao? Nghĩ tôi là phế vật, không bằng Cố Thần? Hay là vẫn nghĩ là Cố Thần đã cứu các người? Điều đó cũng chỉ có thể chứng minh là y thuật hiện tại của cậu tốt, chứ không thể chứng minh trước đây là cậu đã cứu chúng tôi. Đúng vậy. Ai biết được có phải sau này cậu đã đi tu luyện tà thuật gì không, mới khiến y thuật của cậu trở nên tốt hơn. Dù sao thì ở chỗ chúng tôi, cậu vẫn không thể nào sánh bằng Tiểu Thần được. Đủ rồi. Tiểu Phong đã dùng y thuật của cậu ấy chứng minh bản thân rồi. Tiểu Phong, chị cả tin em. Chuyện trước đây, chị nhất định sẽ tìm cách cho em một lời giải thích. Em còn bằng lòng cho chúng tôi một cơ hội, cho Cố gia một cơ hội nữa không? Chị cả, tại sao chị lại phải nhún nhường như vậy chứ? Chúng ta oan uổng cậu ấy, vậy chúng ta xin lỗi cậu ấy không phải là được rồi sao? Lời giải thích không cần các người cho, tôi sẽ tự mình lấy lại. Cố Thần, tôi hỏi cậu, người vừa nãy là do cậu cứu sao? Em. Tiểu Thần, em sao vậy? Tiểu Thần. Cố Phong, cậu nhất định phải dồn Tiểu Thần đến bước đường cùng, cậu mới vui sao? Giả vờ ngất đi, quả là một cách hay đấy nhỉ. Cố Phong, cậu thật sự quá đáng lắm rồi. Dù gì Tiểu Thần cũng là em trai cậu, sao cậu có thể áp bức như thế chứ? Đúng vậy, cho dù y thuật của cậu bây giờ có giỏi đến đâu, nhưng nhân phẩm không tốt thì cũng vô dụng thôi. Đủ rồi, Tiểu Phong không có ý đó. Chị cả, sao chị còn nói giúp cậu ta chứ? Chúng tôi chẳng qua chỉ là nghi ngờ y thuật của cậu ta một chút, mà cậu ta lại đối xử với chúng tôi như vậy. Chẳng qua, các người có biết cái chẳng qua này gây tổn thương cho sư huynh của tôi lớn đến mức nào không? Các người là người thân của Tiểu Thần y, lại đi hãm hại sỉ nhục chèn ép người thân của mình. Các người muốn hại mất mạng Tiểu Thần y sao? Tiểu Phong, chúng tôi... Chị cả. Người tôi đau quá. Mẹ, đau quá đi. Mẹ. Phu nhân. Mẹ. Phu nhân. Chẳng lẽ đây chính là phản phệ sao? Tôi đã nói rồi, trong vòng 7 ngày, nếu các người không tìm được cao nhân nối mạng,
tính mạng của các người sẽ không còn nữa đâu. Cố Phong, cậu chắc chắn có thể cứu chúng tôi, đúng không? Cậu cứu chúng tôi đi. Cứu các người sao? Tôi đã từng cứu các người rồi. Kết quả tôi nhận được là gì? Tôi chỉ nhận được sự đánh đập sỉ nhục của các người. Cho nên lần này tôi sẽ không cứu các người nữa. Tiểu Phong, trước đây là lỗi của chị. Bây giờ chị chỉ muốn bù đắp cho em thật tốt. Rốt cuộc em muốn thế nào mới có thể tha thứ cho các chị? Tha thứ cho các người? Cố ra các người nợ tôi một mạng người. Tôi vĩnh viễn sẽ không tha thứ cho các người. Cố Phong này thật sự quá đáng rồi. Bố mẹ, các chị, xin lỗi. Tất cả là lỗi của tôi. Tiểu Thân, tại sao em lại muốn chiếm đoạt công lao của Tiểu Phong? Em... Bố mẹ, các chị, tôi xin lỗi. Tôi chỉ là quá sợ hãi. Tôi sợ sau khi anh trai trở về, cả nhà sẽ không cần tôi nữa. Tôi không cố ý muốn chiếm đoạt công lao của anh trai. Chị cả, em biết mình sai rồi. Chị đừng đuổi em đi mà. Tiểu Thân, con đang làm gì vậy? Đứng dậy đi. Ngồi xuống. Chị cả, Tiểu Thân đã ở Cố gia chúng ta 10 mấy năm rồi. Chị vẫn chưa hiểu nó sao? Sao chị lại hung dữ với nó như vậy? Đúng vậy đó. Việc cấp bách bây giờ là khiến Cố Phong chữa bệnh cho chúng ta, không phải là truy cứu đúng sai của Tiểu Thân. Bây giờ xem ra tên nghịch tử đó nói đều là sự thật. Ngoại trừ nó ra, không ai có thể chữa khỏi bệnh cho gia đình chúng ta. Nhưng bây giờ Cố Phong hận chúng ta đến thế, làm sao nó có thể khám bệnh cho chúng ta được chứ? Chi bằng chúng ta đi tìm anh trai công khai nhận lỗi. Như vậy anh trai chắc sẽ không bỏ mặc chúng ta đâu nhỉ? Tiểu Thân nói đúng. Chỉ là thời điểm nhận lỗi này cần phải chọn lựa kỹ càng. Tôi nghe nói Thiên Y Đường 2 ngày nữa có một hoạt động khám bệnh từ thiện. Khi đó sẽ có rất nhiều người. Bố, Tiểu Phong cũng là con ruột của bố. Mọi người tính kế cậu ta như vậy, không thấy cắn rất lương tâm sao? Nó không quan tâm tính mạng của chúng ta. Vậy lương tâm của nó còn không? Bố, chị cả, nếu chị không thích, vậy em sẽ nghĩ cách khác vậy. Không cần. Tôi thấy cách của Tiểu Thần rất hay. Phải dùng đạo hiếu để trói buộc tên nghịch tử này. Đúng, một lũ ngu xuẩn. Cố Phong hận các người thấu xương, làm sao có thể ngoan ngoãn quay về. Xem ra tôi phải sớm có sự chuẩn bị khác rồi. Bố, sao hôm nay chị cả không đến? Chị cả kể từ sau đại hội thu nhận đệ tử cứ là lạ. Chẳng lẽ chị ấy đã phát hiện ra hành động của tôi rồi sao? Nó cảm thấy có lỗi với Cố Phong, cái tên vô ơn đó, nên nói gì cũng không chịu đến cùng chúng ta. Cái nghiệt chướng này không chịu nghĩ xem, nếu không có Cố gia ta, làm gì có chúng nó. Đừng nói nữa, phóng viên đến rồi. Chúng ta nhất định phải diễn tốt vở kịch này. Hôm nay nhất định phải khiến Cố Phong quay về chữa bệnh cho chúng ta. Thưa ngài, chúng tôi nghe nói Cố Phong đã sống trong tầng hầm suốt 5 năm, đãi ngộ còn không bằng bảo mẫu trong nhà. Xin hỏi chuyện này có đúng sự thật không? Lời đồn, hoàn toàn là lời đồn. Cố Phong nó là con trai ruột của tôi. Kể từ khi nó về Cố gia, chúng tôi đối xử với nó có thể nói là việc gì cũng tận tâm. Nâng như nâng trứng, hứng như hứng hoa. Một câu nặng lời còn không dám nói ra. Cố gia các người, những lời này cũng dám nói ra. Thật sự là không cần mặt mũi nữa. Anh trai, cuối cùng anh cũng chịu ra rồi. Em cứ nghĩ là anh không nhận cái nhà này nữa chứ? Tôi đương nhiên phải ra rồi. Nếu không thì vở kịch này của các người
sẽ diễn thế nào đây? Em trai tốt của tôi, cuối cùng cậu cũng chịu ra gặp chúng ta rồi. Cố Phong, cậu không thể vì có chút hiểu lầm với gia đình mà cứ im hơi lặng tiếng bỏ nhà ra đi chứ. Tiểu Phong, bố biết con là thiếu chủ của Thiên Y Đường, mang trên vai sứ mệnh, nhưng những người thân này cũng cần có con. Cái ý đồ tính toán này của các người đã lộ rõ trước mặt tôi rồi. Chính là biết rằng bệnh của các người chỉ có tôi mới chữa được, nên mới ép buộc tôi chữa bệnh cho các người sao? Nói cho các người biết, đừng hòng nghĩ đến. Cố Phong, con phải nghĩ cho kỹ. Nếu mọi người đều biết con lạnh lùng vô tình, không nhận người thân, bố xem sau này còn ai dám đến tìm con chữa bệnh. Uy hiếp tôi sao? Cố ra các người cũng xứng sao? Cậu nghe ý của thiếu chủ dường như khác biệt rất lớn với lời của Cố Minh Chiết đã nói. Xin hỏi trong chuyện này có phải là có ẩn tình gì không? Không sai, quả thật có ẩn tình. Ẩn tình chính là tôi đã sớm cùng Cố ra đoạn tuyệt rồi. Đoạn tuyệt cái gì? Không có đoạn tuyệt. Cố Phong với thân phận là thiếu chủ của Thiên Y Đường, làm sao có thể đoạn tuyệt với cha mẹ ruột của mình? Làm sao có thể làm ra chuyện tiểu nhân như vậy? Cố Phong, cậu câm miệng lại cho tôi. Chuyện lúc trước chẳng qua chỉ là một câu nói đùa, sao cậu lại coi là thật chứ? Đúng vậy anh không thể vì sự nghiêm khắc của cha mẹ mà anh lại ôm hận trong lòng, cố ý nói ra những lời đoạn tuyệt như vậy để làm tổn thương lòng họ chứ. Cố ra các người có thể làm ra loại chuyện này, bây giờ lại không dám thừa nhận sao? Các người muốn biết sự thật sao? Năm đó tôi quả thật ở Cố ra như đi trên băng mỏng, đối xử thậm chí còn không bằng người làm. Thậm chí bọn họ căn bản không hề coi tôi là người. Cái gì? Lời đồn lại là thật sao? Thiếu chủ của Thiên Y Đường lại thật sự đã ở tầng hầm suốt 5 năm. Đây chính là Cố gia, giàu có hàng đầu Vân Thành, lại để con trai ruột của mình sống trong tầng hầm. Quá đáng thật. Cố Phong, bây giờ cậu hài lòng rồi chứ? Chúng ta đã thành chuột chạy qua phố, chẳng lẽ cậu có thể sống tốt sao? Đúng vậy, tôi quả thật có thể sống tốt. Năm đó các người đã chống lưng cho Cố thần, ép tôi tự đoạn một khúc xương, tự lấy một miếng thịt, tôi mới được rời khỏi Cố gia. Bây giờ tất cả những điều này là quả báo của các người. Cái gì? Đã là thời đại nào rồi mà lại còn có chuyện lấy thịt cho mẹ, lấy xương trả cha sao? Cố gia này thật sự là mất hết nhân tính. Đây đúng là tin tức động trời mà. Đủ rồi. Sao các người có thể chỉ nghe lời nói một phía của Cố Phong? Tất cả đều là do nó bịa đặt. Tất cả đều là do nó cố tình thổi phồng lên. Cố Phong là con trai tôi, làm sao tôi có thể đối xử với nó như vậy được chứ? Anh đừng gây rối nữa. Chúng ta thật sự đều là vì muốn tốt cho anh thôi mà. Đúng vậy Cố Phong. Cậu có bằng chứng không? Ai có thể chứng minh chúng tôi đã bắt cậu lấy xương lấy thịt? Nếu không có bằng chứng thì đây chính là sự vu khống. Tôi cảm thấy vu khống và bịa đặt. Cái kiểu ngụy biện của các người thật sự khiến người ta cảm thấy ghê tởm. Cố Phong, cậu nhất định phải trước mặt nhiều phóng viên như vậy làm chúng tôi mất mặt thì cậu mới vui sao? Đương nhiên rồi, chỉ cần các người không vui, tôi sẽ vô cùng sung sướng. Cố Phong, cậu đủ rồi. Chẳng lẽ chúng tôi đối xử với cậu vẫn chưa đủ tốt sao? Cậu nhất định phải trước mặt nhiều người như vậy vu khống tôi, bạc đãi cậu sao? Cậu có bằng chứng không? Chẳng lẽ chỉ dựa vào lời nói của cậu mà muốn khiến Cố gia chúng tôi mang tiếng xấu muôn đời sao? Đúng vậy, cậu có bằng chứng không? Ai có thể chứng minh là chúng tôi bắt cậu lấy xương lấy thịt? Nếu không có bằng chứng thì cậu chính là bịa đặt. Lời này nói không sai. Cố Phong và Cố gia đều là nói suông không bằng chứng. Cả hai bên đều không đưa ra được bằng chứng. Tôi là nhân chứng, tôi có thể chứng minh. Chị cả, cuối cùng chị cũng đến rồi. Chị mau nói với mọi người Cố Phong đang vu khống chúng ta đi. Chúng ta căn bản không hề làm những chuyện đó với nó. Chị cả, chị mau nói với anh trai đi, bảo anh ấy đừng gây rối nữa. Chúng ta làm người nhà không tốt sao? Tôi đến đây là để giúp Cố Phong làm chứng. Tôi có thể chứng minh Cố Phong ở Cố gia đã sống trong tầng hầm suốt 5 năm. Tôi có thể chứng minh
Cố Phong đã chịu không ít ấm ức ở Cố gia. Tôi có thể chứng minh 5 năm qua chúng ta đối với cậu ta chưa từng làm tròn nghĩa vụ của người thân. Trời đất, ngay cả người nhà cũng đứng ra làm chứng. Xem ra Cố Phong nói không sai rồi. Chị cả, chị điên rồi sao? Còn Cố Phong, xin lỗi, là chị có lỗi với em. 5 năm qua chị chưa bao giờ làm tròn nghĩa vụ của một người chị. Chị chưa bao giờ thực sự quan tâm đến em, chăm sóc em. Là lỗi của chị. Xin lỗi. Chị cả, chị đang làm gì vậy? Tại sao chị lại phải xin lỗi nó chứ? Chị cả, chị có phải uống nhầm thuốc không đấy? Chị không uống nhầm thuốc. Chị cũng không điên. Thực sự là chúng ta đã có lỗi với Cố Phong. Chính là chúng ta đã luôn bị Cố Thần lừa dối. Chuyện này là sao? Cái gì mà chúng ta bị Tiểu Thần lừa dối? Chị cả, chị đang nói gì vậy? Sao em nghe không hiểu gì hết? Em thật sự không hiểu sao? Vậy em hãy xem cái này. Anh Lý, những đồ đạc trong biệt thự này các anh cứ dọn đi. Căn nhà này khá sang trọng đấy. Cậu nhóc cậu có thể tự quyết định được sao? Đương nhiên rồi. Căn nhà này đứng tên tôi mà. Anh xem. Anh em, kiểm kê lại đi. Anh Lý, căn nhà này tôi cũng muốn thế chấp luôn. Có thể thế chấp được bao nhiêu tiền? Tối đa 1 triệu. Được, tôi nghe theo anh Lý. Tài khoản nhận được 1 triệu. Tại sao em lại làm như vậy? Em lén lút bán nhà. Chẳng lẽ không phải là đang tự chuẩn bị đường lui sao? Tiểu Thần, tại sao em lại lén lút bán nhà sau lưng chúng tôi? Chẳng lẽ thật sự giống như lời chị cả nói, em muốn bỏ rơi chúng tôi mà chạy trốn? Đúng vậy, tôi chính là muốn chạy trốn. Cố gia các người sắp tàn rồi. Chẳng lẽ bắt tôi phải theo các người cùng chịu khổ sao? Em đang nói gì vậy? Em không phải là người Cố gia sao? Dừng lại. Tôi chỉ là con nuôi thôi. Cố gia các người sụp đổ không liên quan gì đến tôi cả. Tôi và Cố gia các người không có bất kỳ quan hệ nào. Đương nhiên tôi có thể vơ vét được chút nào hay chút đó rồi. Tiểu Thần, đây không phải là lời thật lòng của em, đúng không? Em đang lừa chúng tôi, đúng không? Đây chính là lời thật lòng của tôi. Nếu không phải thấy các người vẫn còn lợi dụng được, tôi đã sớm đá các người đi rồi. Cố Thần, sao em lại trở nên như thế này? Là chúng tôi đối xử với em chưa đủ tốt sao? Các người đối với tôi thì khá tốt đấy, nhưng đại nạn sắp đến, thân ai nấy lo. Chẳng phải là lẽ thường tình của con người sao? Cố Thần, cậu còn lương tâm không hả? Chúng tôi luôn xem cậu như em trai ruột. Bố mẹ cũng luôn xem cậu như con ruột. Cậu đối xử với chúng tôi như vậy, cậu không sợ bị quả báo sao? Quả báo? Tại sao tôi phải sợ quả báo? Rõ ràng là các người đã phản bội tôi trước. Chúng tôi phản bội cậu lúc nào? Chúng tôi vì cậu chèn ép, ức hiếp em trai ruột của chúng tôi. Cậu nói đi, chúng tôi đã phản bội cậu cái gì? Các người đón Cố Phong trở về chính là phản bội tôi. Rõ ràng tôi mới là thiếu gia của Cố gia. Tại sao lại có một Cố Phong đột nhiên xuất hiện? Tại sao các người lại phải đón hắn trở về? Tại sao? Cho nên cậu giả vờ đáng thương, dành sự yêu thương của cậu ta cướp công lao của cậu ta. Tôi tuyệt đối không muốn lấy công lao của hắn. Chính là các người cố tình không nghe lời hắn, lại còn muốn đem công lao của hắn đổ lên đầu tôi. Cái tội này tôi không gánh đâu. Tại sao lại như vậy? Rốt cuộc chúng tôi đã làm gì với em trai ruột của chúng tôi vậy? Màn kịch các người diễn thật sự là một vở kịch hay. Tiểu Phong, chị hai biết sai rồi, em tha thứ cho chúng tôi được không? Tiểu Phong, chị ba cũng biết sai rồi, em đừng bỏ mặt chúng tôi nữa, xin em đấy. Cố Phong, bố sai rồi. Bố biết sai rồi. Con có thể tha thứ cho chúng ta lần này không? Biết sai. Tôi thấy các người chỉ là đang sợ hãi thôi. Mỗi người phạm lỗi đều phải nhận sự trừng phạt thích đáng. Tôi từ giây phút này sẽ chỉ sống vì chính mình.
Con trai, con không thể đối xử với chúng ta như vậy được. Tình cảm sâu đậm đến muộn, còn không bằng cỏ rác. Tôi hy vọng chúng ta vĩnh viễn không gặp lại.